Giữa nhịp sống bận rộn, bạn có đang tìm một nơi để thư giãn và tái tạo năng lượng? Hana Spa, nơi thư giãn bắt đầu. Hana Spa, điểm đến lý tưởng ngay trung tâm thành phố Bảo Lộc, nơi mang đến sự bình yên từ không gian đến cảm xúc. Tại đây, bạn sẽ được trải nghiệm đa dạng dịch vụ chăm sóc chuyên sâu, massage phút với thảo dược giúp lưu thông khí huyết, massage body đá nóng giúp giảm đau nhức ngủ ngon hơn, gội đầu dưỡng sinh kết hợp massage cổ vai gáy giải tỏa căng thẳng hiệu quả. Tất cả liệu trình đều được thực hiện bởi đội ngũ kỹ thuật viên tận tâm, tay nghề vững, mang lại cảm giác thư thái ngay từ lần đầu trải nghiệm. Đặc biệt, Hana Spa còn có phòng riêng dành cho cặp đôi hoặc khách hàng yêu thích không gian riêng tư kín đáo. Sau mỗi liệu trình, bạn còn được phục vụ những món ăn nhẹ như trứng gà luộc và trái cây tươi giúp phục hồi năng lượng trọn vẹn. Địa chỉ số 19 Hồ Tùng Mậu, N4, phường 1, thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng. Hotline 0961 613 713. Hana Spa, thư giãn hôm nay, khỏe đẹp dài lâu.